Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Vô ăn cơm có nhìn cô giáo không? Mà ổng ăn ổng không có dòm tới ai hết trơn, ổng cắm đầu xuống ăn vậy nè, cũng xưng em ngọt xớt vậy đó. Chị mà lớn hơn 3 tuổi đâu dám để ý đâu. Và bây giờ thì xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi bây giờ xin mời chú rể. Hôm nay tôi nhìn bạn rất đẹp trai. Mời cô dâu giới thiệu về mình trước. Dạ em tên là Thân Thanh Thúy, em năm nay 30 tuổi và hiện là giáo viên mầm non. Còn em? Em Phạm Trần Thế, là kỹ thuật viên, 27 tuổi. 27 tuổi. Dạ. Như vậy là thua cô dâu 3 tuổi. 3 tuổi. Nhưng mà thấy Thúy trẻ hơn. Trẻ đó nghe. Tại vì cô giáo mầm non, cho nên tiếp cận với các bé. Bởi vì trẻ hoài đúng không? Đúng đó. Em cũng nghe tao khen qua. Rồi bây giờ cho anh hỏi nè, cái ấn tượng đầu tiên của hai bạn lần đầu tiên gặp nhau là như thế nào? Em lên làm tiệm net cho cô, rồi xong rồi cô là chủ của nhà trẻ luôn. Ủa là sao? Cô á, Chủ. một chủ á. Tức là em làm trong tiệm net, còn Dạ. vợ em làm ở mẫu giáo, Dạ. coi là trong mầm non đúng không? Dạ. Vậy sao mà mắc mới gì gặp được nhau ta? Cô đó mở tiệm net nhưng mà tiệm net với nhà trẻ gần nhau. Sát gần nhau. Gần nhau cho nên là trưa thì ăn cơm trưa mấy cô hay ăn chung, và nhà với là tiệm net cũng ghép chung vô đó luôn, ăn cơm chung thì hôm đó mới gặp nhau. Hai bạn gặp nhau thì bên nào để ý bên nào trước? Em để ý trước. Điều gì mà em để ý cô này? Múp. Cô giáo múp quá. Cô giáo mất quá kìa. Rất. Bây giờ ông Thế ông nói cho tôi nghe, ông nhìn đâu mà ông nói người ta mất? Tại giờ mặc đồ cưới không thấy. Mặc đồ cưới không thấy? Dạ. Chứ mặc đồ gì mới thấy mất? Bắt đầu tập thể dục quá, nhìn vô cái múp quá. Vô ăn cơm có nhìn cô giáo không? Rồi sao? Dạ. Rồi sao? Rồi không có để ý. Cái bữa đó thì em lên ăn cơm sớm hơn mọi khi thì mới gặp ông này, ông đang ngồi ăn mà ổng ăn ổng không có dòm tới ai hết trơn, ổng cắm đầu xuống ăn vậy nè. Ổng nói chuyện với ai ăn bất chấp vậy. Em mới hỏi chị cái bên qua vậy thì chị mới nói là này làm tiệm net ở ngoài tiệm net vô ăn cơm. Nói vậy hả? Cái cũng hỏi em ở đâu, không nói, cười ăn tự nhiên đi, nhưng em không có sao đâu, cũng không nói, cười cũng cắm đầu ăn không. Mình nghĩ chắc là nhỏ tuổi hơn mình rồi cho nên là mình cũng xưng em ngọt xớt vậy đó. Chị mà lớn hơn 3 tuổi đâu dám để ý đâu. Vậy sao nãy em nói em vô để ý là Để ý rồi mất. nhưng mà để ý cô gái chưa có biết tuổi. Mấy ngày sau mới biết là tuổi nên không dám đụng luôn. Lúc đó đang lớn tuổi hơn mình đúng không? Là né luôn đó. Né luôn. Ủa nhưng mà Đang còn quen với quê một cô ghệ nữa. Nên không dám, còn em gới. Rất là thẳng. Rất là chân chất. Nhưng mà nếu mà tỷ dụ mà cô này cũng nhỏ hơn em là em có ghẹo liền không? Ghẹo liền. Có chứ. Ghẹo liền. Cho đến cái lúc mà chuyển giai đoạn là yêu nhau đó thì là cái câu chuyện như thế nào? Em cũng có người yêu ở Mỹ, ông nội này thì cũng có người yêu ở quê. Dạ, cho nên là hai đứa hoàn toàn độc lập, giống như chơi với nhau như chị em với nhau thôi. Có một lần Lục tự nhiên cảm thấy ông này sao quan tâm mình quá mức rồi, có nhiều cái hành động mình nghĩ chọc có khi nào này tích mình không trời. Tức nghĩa là Thế đã để ý người chị này rồi. Dạ. Từ khi nào? Không biết luôn. Đó là cái hành động nào mà em nói là bạn này quan tâm đến em nhiều? Hỏi han nè, rồi cái chuyện gì mà chị Thúy nhờ là làm tất tần tật luôn. Rửa hình dùng cho mấy đứa nhỏ là rửa luôn. Đã vậy trong cái USB nó còn có hình người yêu cũ nữa của chị Thúy nữa. Thế là lôi cái hình chị Thúy với lại người yêu cũ rắc thành một tấm, đi rửa cho chị Thúy bỏ vô trong cái bóp nữa. Nhưng mà lúc đó là em vô tư mà đúng không? Vô tư. Lúc đó là vô Lúc đó tư. là còn quen người quen. Rồi bây giờ anh đoán nè, lúc đó vẫn còn là tình chị em, chắc là từ cái tình cảm của Thúy với người yêu bên Mỹ đó chắc có rạn nứt rồi, lúc đó thì hai bên này mới bắt đầu cảm thông với nhau đúng không? Dạ. Và em với người yêu em chia tay rồi. Chưa chia tay. Còn quen nhưng mà xa quá, rồi ở gần dưới đây có tình cảm trước. Rồi lúc anh sao chia tay được với người kia? Trốn luôn, không về quê luôn. Ủa nhưng mà rồi yêu nhau bao lâu thì mới cưới nhau? Trong 1 năm là cưới. 1 năm. Chắc có lẽ là suôn sẻ đúng không? Không có suôn sẻ, tại vì là bên gia đình chồng thì đồng ý. Lý do? Thi lớn tuổi với lại xa nữa. Ở Bình Định. Xa Rồi. đi. Quê xa. Quê Xa, đi rước dâu phải xa đúng không? Rồi không cho à? Dạ. Em làm gì để mà rước nàng về Vinh? Điện năn nỉ mà không có ai chịu hết. Điện về nói là chuyến này Tết năm nay con chở người yêu con về ra mắt ông bà nội với mẹ. Cái điện lên nói là chuyến này mày dẫn nó về, nó tao đuổi cha với mẹ ra đường ở nha. Cái cha mẹ nói mày thương tao đừng có dẫn con nhỏ nó về kia. Tết ra chở vợ về luôn. Tới già cái cha mẹ xanh mặt mày hết. Sợ đuổi ra khỏi đường. Em thấy mặt của ba mẹ chồng em cũng sợ lắm, sợ tái mê tao mét hết trơn à. Mẹ bưng cái chén bún cho ta mà run hết trơn luôn. Có cha thì còn bình tĩnh, cha vô cha dắt xe vô rồi cha lấy túi xách rồi vô. Xong rồi hai đứa mới xuống với nhà bà nội á. Xuống thì ông này nói chung là hồi nào giờ cũng sợ ông bà nội.
xuống thì cũng rụt rè lắm, cũng ơi thưa bà nội, ông bà nội con mới về nói mà rồi nó Lưu Thi nói ông bà nội cũng trả lời trả vốn vậy luôn. Cái em thấy vậy em cũng ớn quá, sao tình hình căng thẳng quá vậy trời. Sau đó mới ra sau rửa mặt xong thì vô cũng nói chuyện cứ cởi mở rồi hỏi thăm bình thường như thế thôi. Không hiểu sao cái bà nội chuyển thái độ 180 độ luôn. Rồi qua ngày hôm sau là bà nội gật câu là thầy vợ thằng Thế luôn, không có cần. Ồ, dễ thương quá hả? Rồi Rồi lúc đó là gia đình đồng ý luôn? Dạ là cha với mẹ chồng thì không có vấn đề gì, ông bà nội ok là cha mẹ chồng ok thôi. Vậy thì cái lúc mà khi mà em biết được là gia đình chồng á là chê em già rồi không đồng ý á, thì lúc đó thái độ em sao? Em buồn không? Dạ nản lắm, tính là chia tay cho rồi chứ chưa cái gì mới có bắt đầu mà ông này thì không chịu. Cứ đòi cái xong cái giận xong cái qua sân thượng nhà người ta ngồi tự kỷ bệnh. Cái bò bên đây nghĩ nói hoài mà cứ im gu như hoài không nói gì hết. Rồi hành động như thế sao? Tức quá nãy giờ đi không đi lấy gạch đập đầu á, biết là bên đó có cục gạch mục lắm. Một phải không? Một rồi không dám đập nhưng cục gạch mới đập luôn bể đầu hả? đập luôn bể nát Đập không đi. Dạ bể cục gạch luôn. Lúc đó em nhìn thấy em sợ không? Dạ không, tại vì biết ông này em sợ đau. Thành ra mà gạch thì mưa nắng rồi xuống nó chắc nó cũng một rồi, mà ông dọa mình trước nhưng mà ông địa từ mấy cục gạch có cục nào một không, ông mới đập đi, đầu ai đó bể chứ đâu phải mình bể đâu. Rồi sao? cái đi vô nhà với bộ xỉu xỉu mà con mày nữa. Cái cây cô giáo đi lên xong cái thấy xỉu cái lầu vô giật trong gáy rồi thọt ép lâm muốn cười không được. Mình sắp nữa đâu dám ngứa mặt lên người ta quýnh chết rồi. Rồi cứ giật hoài đạo quạo muốn chết luôn á. Gái chịu đựng. Nếu mà cười lên là thí chửi giận nữa. Coi như là sợ chửi giận nữa. Mà lúc em có biết giả bộ không? Dạ biết, cái mặt này giả bộ là biết hay Vậy lắm. thì em tại sao không giật cuồng nhiệt lên để Dạ cho không, họ ghét? em chỉ đứng khoanh tay em dòm thử để diễn tới chừng Để nào coi thôi. chịu được. Để diễn sâu tới chừng nào đó. Đến bao lâu thì mới Đuối quá rồi. Đau cười quá. Cứ thọt ép hoài ai mà chịu nổi. Cười luôn. Rồi xong giận tiếp. Rồi là sau cái vụ đó là mới dẫn về quê đúng không? Coi như lấy rồi đó. Rồi bắt đầu là không có gì ngăn cản các bạn nữa hết đúng không? Dạ. Qua hết rồi đúng không? Và bây giờ về sống chung mái nhà. Rồi sống Hay chung có mái cái nhà. gì gọi là vỡ mộng về đối tượng của mình không? Dạ cũng vỡ mộng nhiều lắm, tại vì tính là hơi con nít, bày hầy lắm. Làm tới đâu là bày tới đó chứ không có phải gọn gàng sạch sẽ, mà tính của em thì phải kỹ, làm xong là phải sạch sẽ, phải Giáo gọn mà. cái nào. Dạ. Mỗi lần em sai hoặc em làm cái gì mà cô giáo không vừa lòng thì cổ sao? Như là vợ đi làm ở nhà cái là giặt đồ xong cái giặt xong mà vũ không vũ á là la, tại vì hai đứa ở trong tiệm net luôn, xong rồi la cái mấy thằng tiệm net nó nói sao vợ anh dữ quá. Nó lớn tiếng thôi chứ cũng phải là la gì nữa. Sao ông không có phơi đồ mà ông không có vũ cái quần áo ra cho nó ngay thẳng gì hết trơn á. Nói bao nhiêu lần rồi mà ngày lần nào cũng vậy hết trơn. Cứ lấy đồ lên là móc lên mà giặt đồ mới giặt là nó nhầu, lúc mà phải vũ ra thì nó mới nó thẳng thắn được. Mà cứ bóc lên là nhầu có nhiều, móc lên là đồ y như cái đồ vẽ vậy đó. Thành ra mỗi lần mà xếp đồ là rất là bực bội. Cho nên là nói bao nhiêu lần mà không có sửa. Ngoài cái bầy hầy ra là còn cái gì xấu nữa không? Dạ lật lọng lắm. Lật lọng hả? Chết rồi. Chết rồi, ông chết rồi kìa. Chết rồi, kể đi em. Dạ mỗi lần làm sai là nói không có chịu nhận, đổ thừa đứa này đứa kia. Thậm chí mà gái lớn giờ 3 tuổi rồi đó. Đổ thừa con gái luôn không? Dạ đúng rồi, đổ Dễ thừa. sợ quá. Không những hả, nhỏ mới 16 tuổi cũng đổ thừa nó luôn. Trời ơi. Cái gì? 16 tháng. 16 tháng tháng. đó. Đổ thừa luôn, nhỏ Dạ, 16 tháng. Đổ thừa cái gì? Nói nghe Giống như coi. là cũng cái tật bài thầy đó dọn đấy, xong cái về nó cha sao cha cái này ông không dịp dẹp vậy. Mít sao mà làm không chịu dẹp với mít. Trời ơi, bạn nhỏ 16 tháng mà 16 mình nói tháng lần cũng nào được. vậy đó. Không dễ sợ không? Dạ, Em mà- bí quá, em bí quá rồi đó. Sợ, xong mà đôi chối lắm, đôi chối cực kỳ luôn. Hồi đó có một lần là đang chơi con bú trong phòng thì ổng người này cũng vô tình thôi chứ không phải là theo dõi ổng, nó dòm ra trước, thấy ông đang khui chai nước ngọt chắc nghĩ chơi khui cho khách thôi. Ông khui xong lấy ly đá ông rót ra, ông uống. Mà ông dòm vô phía trong phòng với coi mình có dòm ra không. Uống lén đó. Dạ đúng rồi, uống lén. Xong cái thấy rồi, im ru không nói tiếng nào hết. Cái ông uống xong cái ông còn miếng này nè, ông không uống cho hết đi, thôi uống xong phi tan đi. Không, để lại trong thùng đá đó để dành uống nữa. Cái trong này em cho con uống xong em giả bộ em đi ra, xong dỡ thùng đá ra cầm chai nước ngọt lên, nó ủa cha cái nước ngọt này của ai vậy? Của khách á, của khách uống còn dư để dành xíu nữa ăn nướng. Là dối trá đó, dối Dạ, trá. dối trá lắm. Cái em nói là tôi ngồi trong đó tôi thấy rõ ràng ông múc cái ly đá ra, ông rót vô ông uống, ông còn dòm cho thử tôi có dòm ông không, mà giờ ông nói là của khách, giờ này của ai? Của anh. Cứng họng đó. Phải bắt tận tay dây tận mặt thì lúc đó mới không chối, chứ không là chối bất chấp, Lật chối lòng. chừng nào mà không được nữa thôi. Lật lòng đó. Ủa rồi sợ vợ lắm hả cưng? Tại vì không có thích vợ buồn. Không thích vợ La buồn. cái bất công rồi em quạo lên rồi cái cãi lộn rồi không có vui. Chứ không phải là vợ đánh hả? Có bao giờ bị đánh đòn như cô giáo đánh học sinh Cũng chưa? sợ nhưng mà né đứng xa lắm.
tại vì vợ mình định có vỏ không dám đứa là nói cái nào đầu tiên là gì bậy hay nè, thứ hai là lật lọng Lật lọng, nè. dối Thứ trá. ba là dối trá rồi giờ còn nữa không? Chắc là hết rồi, trường chậm thời quên mất tiêu rồi, Trung quá quên rồi. Vậy hả? Rồi giờ tới chồng đi. hay la chồng quá, Rồi gì nữa? kỹ quá. Thí dụ như là phơi đồ xong rồi đem vô xếp á, bỏ sủ hết trơn rồi đi làm gì nói em này xếp đồ hết trơn cho em rồi đó, em sướng rồi. Ai ngờ đâu ngồi đi gan trước đi vô thấy phải lòi ra mới xếp lại hết trơn. Công kỹ chưa bao giờ xếp bỏ cũng chết luôn. Kỹ quá phải không? Rồi hay Muốn la. lên máu luôn vậy đó. Muốn lên. Rồi còn gì nữa không? Ham tiền. Ham tiền. Trời ơi, không có kẹo mà ham tiền. Tiền mà không phải là mình ham, nhưng mà mình nói cái gì mình cũng nói tới tiền. Nói bà sao bà ham tiền quá, cái gì mới tức lên nói là ủa ông sống không cần tiền, không có tiền sao có, không có vật chất sao có tinh thần. Mà đó ông này ông làm cực lắm mà ông xem trọng tiền, giống như ông bán buôn rồi cả ngày vậy đó, mà nguyên cái hộp tiền ông để ở trước, ai lấy ông không có lấy. Ủa gì kỳ vậy? Tại vì trước cửa có Quên bán nước hoài, mía á, quên cái hoài xong vậy rồi đó. tối bán xong rồi có cái hộp tiền trong á, cái bán xong rửa tủ xong bỏ hộp tiền ngoài đường á, ai muốn làm gì làm. Còn một lần nữa, cái này là ông kể lại mà không biết có thiệt hay không. Ông đi ngồi đường rớt ra tờ 100.000, ông tính quay lại lấy, cái ông kia lại lấy, ông nói thôi cho lấy luôn. Ồ vậy hả? Chứ giờ lại hỏi nó cũng còn ông đâu có trả đâu, nói cô này tiền của mày có giấu không mà chết luôn, có câu tiết lộ rồi nó đi. Tiền của mình mà không dám lấy, thôi người ta lấy rồi cho lấy luôn. Tụi em còn chuyện gì vui nữa không? Đi làm về mà thấy sắp vô hung vợ rồi sờ mó vợ là biết rồi. Em đẹp quá, khen thí thế lắm, khen ôi hôm nay em thơm quá, em không có hôi, là mình biết thế nào cũng có một câu sau là tối nay cho anh quện nha. Tức có nghĩa là câu trước là khen vợ, nhưng câu sau đệm thôi là tối nay cho anh quện nha. Cho ân huệ đó phải không? Không phải tối nay cho anh quện một cái. Quên. Cho ân huệ một cái là chứ không phải cho ân Trời huệ. đất ơi, cái từ nó thô thiển đâu á. Không có Quậy. nói. Rồi, bây giờ em mong muốn ở Thế thay đổi điều gì? Bớt nhây, bớt xàm lại, em biết bớt xàm lắm, xàm cả ngày, xàm nhức cái đầu luôn vậy đó. Đế. Mà Dạ. Có đâu nói xàm vui mà. Nói xàm cho vui, không thôi nhà buồn hiu à. Nói cho vợ vui á. Không, nói vui thì cũng có lúc, nhiều lúc mình đang bực mình mà tự nhiên cái lại cũng sờ mó kêu vợ ơi, em ơi anh muốn có cái gì đó với em ơi này thứ nọ, nói chung là kiếm mọi chuyện để nói mà nhiều khi chọc cho bực lên thêm vậy đó. Thế còn Thế mong muốn vợ mình thay đổi gì? Bớt to tiếng lại, To tiếng. bớt kỹ lại, kỹ quá. người ta to tiếng tại vì ông xàm quá người ta mới to tiếng chứ. Xàm Đúng thì không? nhây nữa. Rồi người ta kỹ vậy là tốt cho con ông với lại tốt cho ông, mà ông đòi người ta không kỹ. Đàn bà con cái là phải kỹ lưỡng sạch sẽ, hiểu không? Đó là cái yếu tố quan trọng nhất. Thử mà giờ á, mà bê bối luộn thuộn coi Bày hay là nữa. bày hay coi là em chán liền, Trời, hiểu không, chưa? ngày xưa ông cũng bày hài lắm, rèn lắm mới được như vậy nè. Thôi bây giờ về đi, chị chúc cho tụi em á là lúc nào cũng vui vẻ hạnh phúc như vậy. Cái gia đình tụi em rất là dễ thương, Dễ thương quá. hiểu không? Và nhớ một điều á là Thế á, Dạ. chỉ cần em chững chạc lên một chút xíu, có nghĩa là em vẫn giữ cái vô tư của em như vậy cho không khí gia đình vui, nhưng mà phải đúng lúc đúng chỗ, giống như là vợ em nói vậy đó. Còn bình thường á thì cũng phải có những lúc em phải chứng tỏ em là người đàn ông trụ cột của gia đình. Rồi, xin cảm ơn hai bạn. Chồng em cứ gặp cô gái nào xinh thì sát đến gần, xong tụi em quen nhau 10 ngày ạ thì quyết định cưới nhau. Chồng em nói nhiều ạ. Tạm chia tay với cặp vợ chồng vui tính. Ngay bây giờ chúng ta sẽ gặp tiếp một cặp vợ chồng thứ hai. Không biết họ sẽ mang đến cho chúng ta câu chuyện vui nào đây. Bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Chào hai bạn. Hai bạn giới thiệu về mình đi. Dạ, em tên là Hồng Vân ạ. Hồng Vân hả? Dạ. Ô chào em, Hồng Vân 1, Hồng Vân 2. chị cũng là Hồng Vân đây. Vân ơi, Vân ở đâu? Dạ, em ở Vĩnh Phúc ạ. Thế còn em? Em tên là Tiến Sĩ, em đến từ Hà Nội. Hiện tại em đang kinh doanh du lịch và tư vấn tâm lý. Các bạn đã lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ, bọn em lấy nhau được 3 năm 3 tháng. Dạ đúng hơn là em với vợ em thì cái thời gian quen nhau thì hai đứa là học chung lớp ngân hàng. Nhưng mà cái ấn tượng của em lần đầu tiên về anh này là như thế nào? Dạ, lần đầu tiên thì em gặp chồng em thì không có ấn tượng gì ạ. Tại vì chồng em cứ gặp cô gái nào xinh thì sát đến gần, xong rồi xin số làm quen rồi. Nhưng mà đến lúc phân công cùng một chỗ ấy, thì nói chuyện trà đá với nhau. Xong rồi chồng em thì kinh nghiệm nhiều hơn em. Xong rồi bắt đầu dạy vợ. Nhưng mà chủ yếu là mắng thì là chính. Mắng hả? hả? Mà Lý Lúc do đó là sao? mới Sao mắng quen em nhau được? à?
Mắng em bởi vì là lúc đấy em mới ra trường ạ, không có kinh nghiệm nhiều. Nhưng mà bây giờ cái ấn tượng của em về vợ em như thế nào khi đầu tiên em gặp á? Rất là hiền lành, trung thủy. Trước khi mà gặp em Sao thì... biết Trung Thủy đúng rồi. Vâng ạ. ông mới gặp mà ông biết Trung Thủy là sao? Đó là khi mà hai đứa ngồi trà đá chung một cái đội nhóm thì Rồi, vợ chị em yêu. có nói rằng là yêu một anh là 5 năm nhưng mà chưa nói đến vấn đề hôn nhân. Và em cũng rất là hiểu về cái tình cảm của vợ em, trung thủy một người. Có nghĩa là qua cái việc đó thì em xác định là vợ em Trung Thủy, đúng không? dạ. Rồi tụi em quen nhau bao nhiêu lâu thì tụi em cưới nhau? Tụi em quen nhau 10 ngày ạ, thì quyết định cưới nhau. Bé 10 ngày là ngỏ lời là cưới luôn. đúng. Dạ. Nhưng mà bên nào ngỏ bên nào? Em 10 ngày mà anh đã đòi cưới em như vậy thì cái cảm giác em sao? Cảm Em có giác- tin liền là đó là vì yêu mình mà cưới? Trước khi mà quyết định thì em cũng đến nhà anh ấy ăn cơm cùng cả các em. Em thấy anh ấy rất là quan tâm đến các em. Có những cái hành động cử chỉ em nghĩ là rất là lý tưởng với cả cái chồng mình mong muốn ấy. Thì anh ấy lúc anh ấy cầu hôn em thì em đồng ý á. Có nghĩa là em cảm nhận thật lòng đúng không? Chứ không phải là giỡn chơi cho nên em đồng ý. Rồi còn gia đình em thì sao? Gia đình bên em thì phản đối kịch liệt. Lý do? Nhanh quá đúng không? Vâng, nhanh quá, với cả chồng em vừa ra trường rồi là sự nghiệp rồi là Chưa có. chưa có gì. Ừ. Thế là gia đình em ngăn cản. Rồi bằng cách nào mà em vượt qua được cái điều đó? Chuyển sang là đi thuyết phục từ bác trưởng họ rồi họ hàng xung quanh luôn. Nghĩa là đi đường vòng đúng không? Vâng, đi một vòng luôn. Có nghĩa là em chơi cái chiêu mà mưa dầm thấm lâu đúng không? dạ. Đó mà em xài cái chiêu đó trong bao lâu, Bao lâu thì thì em được cưới? gia đình đồng ý? 3 ngày chị ạ. Té nữa đi. Trời ơi. Nghe cái cách em kể Thật sự em biết không, nghe cái cách mà các em kể đó Thì mình có tưởng nghĩa là là mình nó tưởng là tượng nó trải sẽ rất là dài. dài và thậm chí là phải vượt trèo non vượt suối để mà mới đến được nhau. Cuối cùng hỏi bao nhiêu ngày để em thuyết phục? Dạ 3 ngày. 3 ngày. Bao nhiêu ngày thì cầu hôn? Dạ 10 ngày. Một mối tình quá là nhanh, quá là chóng vánh. Nhưng cuối cùng thì Các khi bạn- lấy nhau các bạn có hiểu nhau không? Khi mới lấy nhau thì chồng em quan tâm chú đáo đến vợ lắm. Nhưng mà sau đấy thì 1-2 năm rồi mới bắt đầu 1-2 năm thì bắt đầu mới vỡ mộng đúng không? vâng, vỡ mộng ạ. Vợ mộng. vợ Vợ mộng. mộng chuyện Đó. gì nhất? Dạ, chồng em nói nhiều ạ. Nói Với cả nhiều. lúc nào cũng nghĩ là mình đúng, có thể mắng vợ đến 2-3 tiếng đồng hồ. Em phải như thế này, phải như thế kia. Em hành động như này, con thế nọ thế kia. Thực ra thì cũng phải, em chỉ ngồi em phân tích và em giải thích cho vợ em như thế nào là đúng và như thế nào là tốt cho con của mình. Thế còn từ trước đến nay thì sau hơn 3 năm cưới vợ, Có em lần cũng nào chưa đánh. thượng cẳng chân hạ Chưa cẳng đánh tay à, chưa? Dạ, chưa đánh Chưa. vợ. Vâng. Có bao giờ nói lớn là nói là mày tao chưa? Rồi ạ. Rồi ạ, đấy thấy chưa? Giấu tôi nhé. Nhiều. Không thường xuyên, chỉ có lúc nào chồng em là không đồng ý một cái gì đấy là bắt đầu ầm lên. Và hiện tại cái chuyện đó nó còn xảy ra. Nó vẫn tiếp diễn ạ. Bây giờ nói tóm lại là cho đến thời điểm này, cái mà em cảm giác là em muốn chia sẻ với chị hoặc là với anh Thuận, cái điều mà em bức xúc hoặc cái điều mà em bị Cần đó. ức cần thiết chế để nói. để chồng em có thể bỏ được cái điều đó. Giống như là cái chuyến bay vừa rồi ạ, đi cùng vợ nhưng mà cứ khen cái cô ở đằng trước ấy. Ôi trời ơi sao em xinh thế, xong rồi hôm nay em mặc cái áo này hợp với màu da em thế, mà ôm con, vẫn đang ôm con, tán thưởng một em khác như đúng rồi ấy. Thế mà lúc em bên cạnh luôn, Em nghe hết. Em nghe hết ạ. rồi lúc em phản ứng sao? Tức là em cũng quen nhưng mà mình vẫn ức chế lắm. Nhưng mà nói anh ấy nhiều lần lắm rồi nhưng mà anh ấy cũng cứ không nghe, cứ kệ. Thế em có để ý cái thái độ của cái cô mà được khen như thế nào không? Bạn ấy thì hầu như bạn ấy không để ý, với cả bạn ấy ngại quá trước mặt vợ mà một anh ấy cứ khen Lại cứ như thế. Vâng. Rồi lúc đó em có tỏ thái độ với chồng em không? Lúc đấy thì em chưa tỏ thái độ, nhưng mà sau về em bắt đầu em bảo là anh ơi anh đừng như thế. Em biết là đùa rồi nhưng mà có trước mặt vợ đấy thì cũng phải giữ thể diện cho vợ một tí. Nhưng mà chuyện nó xảy ra nhiều lần không? Đã nhiều lần rồi. Lần nào em cũng về em nói cái điều đó với chồng em, Dạ. nhưng mà chồng em vẫn không thay đổi và chuyện đó vẫn lặp lại cho tới giờ phút này. Vâng, chồng em nghĩ là đấy là bình thường. Lý do tại sao em lại như thế? Bản chất của em thì người tình cảm và nhất là những cái cô gái thì mình cũng muốn là để là giao tiếp với các vui đúng không? vâng vui ạ. Và em về tâm lý nên là em cũng đùa vui để cho cái cuộc sống. Không, tức quá để đó cho chị. Giống câu hỏi không? Để đó cho chị. Em nói em là tâm Người lý, tâm lý. đúng không? Thế tại sao em không nghĩ là Tâm không lý. hiểu được cái tâm lý của vợ em? Đó, mình cũng muốn hỏi Bất gì cứ một người phụ nữ nào cũng vậy. Chồng của mình á không muốn san sẻ cho ai hết, về cả thể xác lẫn tâm hồn, đúng không nè? Dạ. Chị nói ví dụ nha, em đi một mình em nói điều đó với cô gái đó có thể chấp nhận được, là và có thể chấp nhận cái sự biện hộ của em là em muốn
đem lại niềm vui cho những người xung quanh em, ok. Nhưng em, tại sao em là tâm lý mà em không hiểu được rằng khi em đem lại niềm vui cho cái cô gái đó thì đồng nghĩa đồng lúc là em đem lại nỗi buồn cho vợ em, sự ức chế cho vợ em, mà chưa chắc gì cô gái kia đã vui. Nếu là chị đi, em khen chị là chị ngại lắm ạ, chị ngại với vợ em ạ. Dạ. Bà Hồng Vân này rất ngại với bà Hồng Vân kia, đúng không? Đúng không? Dạ. Như vậy là em đúng hay sai? Trả lời chị một câu một thôi. Cũng có một chút sai. Em cũng xin nói lại, đó là nó chỉ là một cái Nghề nghiệp đúng nghề không? nghiệp. Lại biện hộ cho nghề Dạ. nghiệp. Đây anh Bin đây, anh Bin làm trực diện luôn trong cái nghề nghiệp Dạ. là đạo diễn nè. Đạo diễn biết bao nhiêu những cô gái gọi là diễn viên trẻ đẹp, chưa bao giờ thấy khi có mặt vợ mình mà anh Bin làm một cái điều gì đó cho vợ của anh Bin bị ức chế và bị buồn. Lúc nào cũng vậy hả, có mặt cô vợ của anh Bin là lúc nào cô tươi như bông vậy đó. Và chính cổ là cái người chủ động đi giao tiếp mà vui vẻ với tất cả các bạn diễn viên nữ trong đoàn. Và điều đó cho chị một cảm nhận rằng anh Bin thực sự là một người có tâm lý với mọi người xung quanh và với bà xã của mình. Dạ. Chị muốn em xác định lại một lần nữa Dạ. cái điều em làm là đúng hay sai. Điều em làm thì nhận là em sai. Và em cũng nhân đây thì có những cái giây phút em gọi là nói quá, thì em xin phép anh chị là em xin lỗi vợ em. Nhân chương trình này em xin lỗi vợ và xin vợ hiểu và thông cảm cho em. Và xin Từ đây nhá, từ Dạ. đây trở đi. Từ đây trở đi em là chỉn chu hơn những cái câu nói, Đúng lời rồi. nói của em. Và em muốn tặng cho vợ em bằng một nụ hôn. Dạ. Đã quá hay rồi, vợ đứng lên nhận hôn liền. Dạ. Nhận liền em, cái này là mình phải hưởng liền em. Đó. Rồi, chúc Nha. cho các bạn có một chuyến du lịch khi đến với thành phố Hồ Chí Minh, đến với chương trình Vợ Chồng Son toàn vẹn và mỹ mãn. Nha. Dạ, cái này của anh. Cảm ơn tụi em nha. Dạ, dạ, dạ. Và bây giờ là phần kiểm tra húy và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên, đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng đến từ hệ thống Sing House Spa và Cosmetic. Trị giá của phiếu quà tặng này đó chính là 3 triệu đồng. Sing House, chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một nệm bông ép hình thú và ghế lười hạt xốp quả lê của xưởng sản xuất Vào Nhà Tôi, trị giá 3.980.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Defect, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo da và làm sáng da và mịn màng, trị giá 3.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước cưa đồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu chị Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại và nghe thật kỹ câu hỏi nghe. Vợ của bạn đi giày kích cỡ bao nhiêu? Cặp vợ chồng tiến sĩ Hồng Vân, vợ mang giày size bao nhiêu? 38. 38. Hey. Xin mời. Cô giáo mang giày size bao nhiêu? 36. Hey. Trời ơi. Như vậy là hai ông chồng này rất là đáng yêu, cho nên tôi tặng hai ông chồng bằng cách là mời hai ông chồng đánh tù xì. Đánh từ xì đi. Rồi, tiến sĩ Thế quánh tù xì, bắt đầu. 1, 2, 3. Ông nội ra sao? Ông nội. Như vậy thì quyền ưu tiên sẽ thuộc về cặp vợ chồng của tiến sĩ Hồng Vân. Mời hai bạn chọn màu. Em chọn màu đỏ. Màu đỏ. Rồi. Thế Cho màu xanh. màu xanh. Rồi, Màu màu xanh cho xanh. nó giống cái áo của ổng. Rồi. Mời quý vị cùng đếm để Thuận và chị Vân mở ra coi trong này đó là cái gì. Nào. 1, 2, 3. Mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở ra. Rồi nào. 1. Như vậy khán giả chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một nệm bông ép hình thú của xưởng sản xuất Vào Nhà Tôi, trị giá 3.980.000 đồng. Tuy nhiên, để nhận được phần quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau. Có một người vợ ở cặp đôi thứ nhất hơn chồng mấy tuổi? Mấy tuổi A 1 tuổi, B 2 tuổi Dễ và quá. C 3 tuổi. Quá dễ. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bà? Rồi, cứng họng luôn. Chúng ta hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình, biết đôi chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà này ha, trị giá 3.980.000 đồng. Đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và quý vị nếu như không xem được chương trình, chúng ta hãy vào kênh YouTube
MCV Media để xem lại các chương trình Vợ Chồng Son. Và chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.